Hello tất cả mọi người đã quay lại với kênh Anh Minh Review. Trong tập trước, khi đại quân ma tộc bị Mục Vân cho nổ banh xác, làm cho Chiến Vưu vô cùng tức giận. Hắn cùng với hai tên tiểu đệ liền tiến lên xé xác Mục Vân. Nhưng bên phía Mục Vân có Vạn Quỷ lão nhân cùng với Tần Mộng Giao lên ngăn lại hai tên, do đó còn tên có tu vi nhất Tần Hồn Đàn giao cho Mục Vân xử lý. Tên nhất Tần Hồn Đàn này tên là Chiến Âm, hắn cũng là một nhân tài trong ma tộc, hiện đang được ma tộc dốc lòng bồi dưỡng. Trông thấy Mục Vân, Chiến Âm cũng không có nhiều lời, hắn trực tiếp ra tay công kích luôn. Chiến Âm vừa cứng đối cứng với Mục Vân thì ma khí quanh người hắn liền bị thiên hỏa ăn mòn, làm trên mặt hắn hiện lên một tia kinh ngạc. Thấy biểu hiện đó của Chiến Âm, Mục Vân mỉa mai nói, đến hiện tại ngươi đã biết sự lợi hại của thiên hỏa chưa? Bây giờ ta sẽ cho ngươi thấy sức mạnh chân chính của thiên hỏa. Dứt lời, Mục Vân liền bay lên không trung, hai tay chắp trước ngực, theo đó cổ ngọc long tinh cũng xuất hiện. Rồi ngay sau đó, trong mồm hỏa long liền ngưng tụ ra một hỏa cầu, dần dần hỏa cầu này càng trở nên lớn hơn. Đối mặt với công kích sắp tới của Mục Vân, trong lòng Chiến Âm đã có chút e ngại, nhưng với thân phận là thiên tài trong ma tộc nên không cho phép hắn lùi bước. Ngay lập tức Chiến Âm lấy ra Hắc Bà La Ma Cầu, theo đó là một tấm bình chứng xuất hiện trước người hắn. Tiếp theo hắn cũng sử dụng khải giáp bảo vệ quanh thân thể, nhưng để cho chắc ăn, hắn lấy luôn ra tấm khiên trắng để tăng thêm phòng ngự. Khi đồng thời sử dụng 3 món siêu cấp phòng ngự, làm cho dũng khí của Chiến Âm tăng lên không ít. Ngay sau đó hắn liền hướng Mục Vân đánh tới. Đối mặt với công kích của Chiến Âm, Mục Vân cười lạnh một cái, rồi hỏa cầu phía sau hắn cũng phóng thẳng về phía Chiến Âm. Tức thời va chạm xảy ra, làm cho cả bầu trời trở nên oanh động. Ở chiến trường bên kia, Chiến Vô thấy có biến cố nên cũng nhìn sang xem kết quả thế nào. Nhưng sau một lúc hắn chỉ thấy từ trung tâm vụ nổ rơi ra tấm khiên chứ không thấy thân ảnh của Chiến Âm đâu. Đúng lúc này trong tay Vạn Quỷ lão nhân liền xuất hiện ra Nhiếp Hồn Châu và Phong Hồi Kính, đồng thời công kích Chiến Vưu. Dưới công kích bất ngờ, Chiến Vưu cũng không kịp phòng thủ, chỉ thấy hắn kêu thảm một tiếng, rồi hai tay ôm lấy đầu, trên mặt hắn hiện rõ vẻ thống khổ. Cũng trong lúc này, bên phía Tần Mộng Giao cũng đã nhẹ nhàng giải quyết xong tên nhị Tần Hồn Đàn kia. Lần này, đại quân ma tộc công kích Đông Vân Thành triệt để thất bại, toàn quân bị diệt, không sót một tên. Xử lý xong đại quân ma tộc, Mục Vân liền để Mặc Dương Phương phát thanh tâm đan xuống cho mọi người, để tránh cho bọn họ bị ma khí của ma tộc dẫn phát tâm tình tiêu cực. Đúng lúc này, một tên thám tử chạy đến báo, bên phía Tam Cực Điện xảy ra vấn đề, một số người bên trong Tam Cực Điện đã bị nhiễm ma khí, nên bắt đầu trở nên điên cuồng. Nắm bắt được tin tức, Mục Vân liền dẫn theo mấy người đi tới Tam Cực Điện tiếp viện. Mà lúc này, tại Tam Cực Điện, số người nhiễm ma khí đang tăng dần lên, bọn họ bắt đầu trở nên điên loạn, cầm kiếm tấn công xông vào trong. Tình hình hiện tại ở Tam Cực Điện hết sức nguy cấp, nếu cứ chần chừ thế này thì sớm muộn cũng bị diệt sạch. Vì thế mà Lý Vân Tiêu liền hạ mệnh lệnh, những người nào bị ma hóa lập tức giết chết. Lời nói hắn vừa dứt, thì bên ngoài thanh âm của Mục Vân vang vào, hắn nói Lý Điện Chủ làm sao mà lo lắng thế. Lúc này khi thấy Mục Vân, Vương Chí Kiệt liền sốt sắng hỏi, ngươi chạy đến đây làm gì, không ở nhà mà thủ thành, mà con gái ta đâu rồi? Thấy biểu hiện đó của Vương Chí Kiệt, Mục Vân cười khổ nói, hiện tại Đông Vân Thành rất an toàn, đám ma tộc tiến công Đông Vân Thành lần này đã bị diệt toàn quân.